Kia Morning bản thiếu số tự động 2020 vừa lắp xong nút đèn nổ từ xa tích hợp với khiển rời. Xe này không có khóa khiển theo xe. Mình test chức năng đèn nổ từ xa. Rồi xe đã nổ. Rồi. Đây. Bộ đèn nổ từ xa và bộ khiển rời, chuột rời. Màn hình OLED C1